Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 97, ngay khi hiện thân, mị cơ tam tổ của tiên di tộc đã liền động thân rồi bay về phía Vương Lâm nâng cằm anh ấy lên và nói: "Tiểu tu sĩ, ngươi có bằng lòng cùng ta vui một đêm xuân không?" Nghe vậy, Vương Lâm vẫn đứng yên, anh ấy lạnh lùng hỏi: "Ngươi là ai?" "Năm đó trong đám tu sĩ, bọn họ gọi ta là mị cơ, còn ở tiên di tộc, ta là tam tổ." "Hóa ra là tam tổ đại nhân, hôm nay vãn bối xông lầm vào nơi đây, không dám ở lại, xin cáo từ." "Đừng gọi người ta là tam tổ đại nhân, ta thích nghe người khác gọi ta là mị cơ. Người mà tỷ tỷ để mắt tới thì đừng hòng chạy thoát." Nói rồi, cô ta liền bám sát Vương Lâm, đồng thời một cuộc trao đổi giữa hai người cũng liền diễn ra. Một lát sau, mị cơ biết được Vương Lâm đang giam giữ phân thân của mình, cô ta liền đòi Vương Lâm thả ra phân thân của mình rồi mới để anh ấy rời đi. Trao đổi qua lại hồi lâu, Vương Lâm lập tức bỏ chạy. Thấy vậy, nữ nhân kia lập tức phóng người theo truy đuổi, đồng thời một con dao long phóng ra. Thấy thế, anh ấy dừng lại rồi ném ra cuộn tranh, rồi hướng nữ nhân kia nói: "Tam tổ đại nhân, ngài có nhận ra thứ này không?" Lời anh ấy vừa dứt thì cuộn tranh khai mở, khi nó vừa mở ra, toàn bộ khí hắc ám đen kịt cũng liền bay ra, hút lấy con dao long lập tức dừng lại. Cũng vì vậy, mị cơ giật mình, cô ta liền dừng lại rồi lẩm bẩm nói: "Sao hắn lại có được đồ phổ dị thú bảo vật của tiên di tộc ta?" Lời cô ta vừa dứt thì từ trong tranh, một thân ảnh nữ tử xuất hiện, lập tức thu dao long vào trong tranh rồi trở lại trong tay Vương Lâm. Cầm nó, Vương Lâm lập tức bỏ chạy, còn bị cơ, cô ta mất đi dao long thì bị phản phệ, trên miệng thổ huyết không dám truy đuổi nữa. Đồng thời cùng lúc này ở một nơi khác, sau khi thôn phệ ma đồng, rốt cuộc Tu Đồ Nam cũng có lại được thân xác. Từ dưới mặt đất, thân hình ông phóng lên cao, khiến kinh khí bạo phát. Đến đây, nhìn thấy thân thể, Tu Đồ Nam vui sướng nói: "Mấy vạn năm rồi, rốt cuộc lão tử cũng trở về." Lời vừa dứt, ông liền vận khí, thanh âm vang dội khắp đất trời làm nơi đây rung động. Không lâu sau, Vương Lâm vừa từ tiên di chi địa đi ra bên ngoài, thì đồng thời từ xa, Tu Đồ Nam trong thân hình mới đã bay tới. Nhìn Vương Lâm, thanh âm Tu Đồ Nam cười đắc ý vang lên nói: "Vương Lâm, ngươi thấy thân thể mới của lão tử thế nào? Nghe nói nữ tu của Phong Loan tinh nguyên âm dồi dào, ngươi đi không?" Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lạnh lùng đáp: "Không đi." "Ngươi đúng là nhàm chán, ngươi biết mục đích tu tiên của lão phu là gì không? Chính là muốn đoạt hết đàn bà trong thiên hạ, lấy hết bảo vật nhân gian." Nói rồi, Tu Đồ Nam hoanh hoang kể lại câu chuyện từ khi tu tiên của mình cho Vương Lâm nghe, toàn những chiến tích tình trường hiểm hách. Thế nhưng nghe xong, Vương Lâm lại chỉ lạnh lùng đáp: "Ta không giống như tiền bối." Lời này vừa thốt ra, nó liền khiến Tu Đồ Nam lắc đầu. Nhìn Vương Lâm, hắn làm ông nhớ đến Diệp Vô Ưu, người có ơn với mình, cũng là người mà Tu Đồ Nam cảm thấy kính trọng nhất. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, ông ta nhìn Vương Lâm nói: "Chuyện quan trọng nhất bây giờ là giúp ngươi rút ra mệnh hồn khỏi tu tinh chi tinh." Nghe thế, Vương Lâm gật đầu đáp: "Việc ở Chu Tức Tinh cũng nên kết thúc rồi, sau khi lấy được mệnh hồn, ta sẽ rời khỏi đây." Nói xong, Vương Lâm hóa thành cầu vồng, hướng về phía xa bay đi, theo sau là Tu Đồ Nam với bộ dáng trẻ trâu đầy tiếu táo. Cùng lúc này thì ở chiến trường giữa Chu Tước Tinh và tiên di tộc đã không còn cảnh tượng chiến đấu hỗn loạn nữa. Sau một thời gian chiến đấu căng thẳng, dựa vào thực lực của Chu Tước Tinh, bọn họ đã không còn sức kháng cự lại tiên di tộc. Chính bởi điều này, ở tại tiên di tộc, đám người Vân Tước Tử và một vài tên đứng đầu không khỏi cười vui sướng. Còn Vương Lâm và Tu Đồ Nam, hai người bây giờ đang trên đường trở về Chu Tước Quốc. Vừa đi, Vương Lâm vừa hỏi: "Tiền bối, ngài biết trên vấn đỉnh là cảnh giới gì không?" "Sau vấn đỉnh là toái niết tam cảnh, chia làm nhất cảnh, nhị cảnh và tam cảnh." "Sau toái niết tam cảnh là gì? Có thể đạt tới đỉnh điểm không?" "Đâu có dễ dàng như vậy. Nghe đồn, một vài lão quái trong tu chân liên minh cũng chưa ai thực sự đột phá được cảnh giới này. Hiện giờ, tiền bối đã đạt tới Khuy Niết chưa?" "Đâu có dễ vậy, ta trải qua gột rửa cũng chỉ mới đạt tới Khuy Niết sơ kỳ mà thôi." "Chu Tước Tử đã đạt tới âm dương nhị khí trước Khuy Niết chưa?" "Hắn à, vấn đỉnh hậu kỳ mà thôi, tuy nhiên, hắn ta rất mạnh, ở cùng vấn đỉnh hậu kỳ, rất khó có thể đánh bại hắn." Nói đến đây, Tu Đồ Nam lại tiếp tục giải thích cho Vương Lâm nghe về tiên bảo cùng cấp độ khiến Vương Lâm kinh ngạc. Lấy ra tiên kiếm, anh ấy liền hỏi: "Tiền bối, người xem chuôi thanh kiếm này có phải loại bảo vật đó không?" Nhìn đến tiên kiếm, Tu Đồ Nam bỗng hai mắt sáng ngời, tay phải hất một cái, tiên kiếm này bay vào tay hắn, rồi chậm rãi cảm nhận. Một lúc sau ông nói: "Kiếm tốt, người lấy được ở đâu?" "Ta lấy được nó ở tiên giới." Đây là một tiên bảo bậc trung kỳ mạnh mẽ, kiếm này có 4 thanh, một khi dung hợp, uy lực mới hoàn toàn bộc phát. Nghe vậy, Vương Lâm liền hỏi sâu thêm, nhân tiện anh ấy cũng hỏi luôn Tu Đồ Nam về kiếm hồn cũng như cách tìm kiếm nó. Hỏi xong, Vương Lâm lại tiếp tục lấy ra xạ thần sa, rồi dò xét tiếp. Đáp lại, Tu Đồ Nam liền tiết lộ 3 cỗ xạ thần sa này chính là tiên bảo bậc thấp. Nghe toàn bộ thông tin được nói ra, Vương Lâm không khỏi có chút giật mình. Cứ thế, hai người cùng nhau trao đổi rất nhiều. Cùng lúc này, ở trên đỉnh của một ngọn núi, Chu Tước Tử cùng hai đệ tử của mình là Liễu Mi cũng đang trò chuyện. Nhìn hai người kia, lão nói: "Chu Tước Tinh không thể chống lại tiên di tộc, tiếp theo, vận mệnh của ngươi phải phụ thuộc vào chính mình rồi." Lời của lão vừa dứt thì từ một nơi xa xăm, chẳng bao lâu sau, một đội quân hùng hậu như một biển người đã liền hiện ra trước mắt. Chẳng mấy chốc, đội quân này đã tụ hợp lại, đồng thời từng đạo thân ảnh với tu vi cao ngất cũng dần hiện ra, cầm đầu là Vân Tước Tử.
Nhìn đám đông vừa đến này, Chu Tức Tử cất giọng hỏi, còn một vị thập nhất diệp thuật chú sư, Nhất Tổ, người ra đi. Lời vừa dứt, một hư ảnh toàn thân hầu như trong suốt chậm rãi ngưng tụ rồi chậm chậm hạ xuống. Nói, Chu Tức Tử, thanh âm này vừa vang lên, khắp nơi chấn động, nhất thời trong đại não của tất cả những người ở đây đều xuất hiện một cảm giác đau nhói. Dần dần, hư ảnh chân thật kia hiện ra, đứng giữa toàn quân tiên di tộc, ánh mắt lão chỉ lóe lên thôi đã chấn nhiếp toàn bộ linh hồn người ở đây rồi. Đến đây, Vân Tức Tử tiến về phía trước rồi nhìn Chu Tức Tử nói, sư huynh, kỳ hạn 3 tháng đã đến rồi, người đã suy nghĩ kỹ chưa? Phía đối diện, Chu Tức Tử nghe vậy thì lập tức lấy ra tu tinh chi tâm rồi cầm trên tay, sau đó bóp nát khiến Vân Tức Tử giật mình. Thấy vậy Chu Tức Tử nói, Chu Tức Mộ đã được mở ra, trò chơi bắt đầu. Dứt lời, lão liền hét lên, đồng thời một luồng kinh khí kinh khủng bạo phát. Chỉ trong nháy mắt, một con đường cũng liền hiện ra giữa không trung. Tuy nhiên, bên trong này, tu sĩ có tu vi trên vấn đỉnh thì không thể đi vào. Nhìn nó, ánh mắt mọi người sáng lên, ai cũng hy vọng đi vào trong đó có thể thấy được thứ mình cần. Bởi vậy mà tất cả mau phóng người đi. Giờ khắc đó, nơi đây cũng trở nên hỗn loạn, lần lượt từng anh tài, họ cũng nhanh chân lao về phía Chu Tức Mộ và tiến vào bên trong. Chẳng mấy chốc, cánh cửa kia đã đóng lại, bởi vì nơi đây giới hạn số người, nếu có người bên trong bỏ mạng thì bên ngoài mới có người được phép tiến vào. Cứ như vậy, đến khi toàn bộ anh tài đi vào bên trong, đám người Vân Tức Tử và Chu Tức Tử cũng lần lượt đem quân rời đi. Thế nhưng chẳng bao lâu sau, Vương Lâm đã tới. Tuy nhiên, muốn đi vào, anh ấy cần chờ đợi đến lượt thì mới có thể vào bên trong. Trong thời gian chờ đợi, nhiều con đường chớp mắt, Vương Lâm không ngừng lẩm bẩm suy nghĩ, và sau một hồi, anh ấy cũng liền phóng người về phía con đường tiến vào Chu Tức Mộ. Tuy nhiên, ngay khi Vương Lâm đang định tiến vào thì phía xa đột nhiên một thanh âm vang lên quát: "Dừng lại, chỗ này là sư tôn ta đến trước, chờ ta vào sẽ tới lượt ngươi, lùi ra sau." Nghe vậy, Vương Lâm không thèm để ý đến, thấy thế tên kia lại quát lớn: "Sư tôn của ta là tôn giả Man Hoang Nam Minh, ta nói ngươi dừng lại." Lời hắn vừa thốt ra thì sư tôn của hắn lập tức đập cho tên này vài cái. Sau đó, ông cung kính hành lễ với Vương Lâm, thanh âm vang lên nói: "Bái kiến tiền bối, đệ tử của Nam Mỗ không hiểu chuyện, mong tiền bối bỏ qua." Nói rồi, hắn liền dẹp đường để cho Vương Lâm tiến về phía trước. Nghe thế, Vương Lâm lại tiếp tục chậm rãi tiến vào bên trong. Vừa mới đến gần Chu Tức Mộ, đột nhiên một thanh âm vang lên quát: "Tăng Ngưu!" Đáp lại, Vương Lâm chỉ lạnh lùng hỏi lại: "Có phải bạn bè không?" "Không phải, ta thấy ngươi tu luyện quả là độc đáo, chẳng trách có thể lấy mạng Lý Nguyên Phong và lão tổ Cự Ma tộc. Nếu không có chuyện gì, tại hạ đang tịnh tu, xin đừng làm phiền." "Vương Lâm, bây giờ ngươi không nhận ra ta, nhưng ta lại biết rõ ngươi, hẹn gặp ngươi ở tại bên trong Chu Tức Mộ." Nói xong, hắn lập tức biến mất. Thấy vậy, Vương Lâm cũng vội vàng đuổi theo và xuyên qua không gian trước mắt. Chẳng bao lâu sau, anh ấy đã từ trên không trung rơi xuống. Phóng tầm mắt nhìn ra xung quanh Chu Tức Mộ một chút, ngay sau đó, Vương Lâm lẩm bẩm vài câu rồi lại phóng người đi. Phi hành chẳng được bao lâu, đột nhiên xuất hiện một tên ma đầu chặn anh ấy lại. Nhìn nó, Vương Lâm định bỏ đi thì thanh âm tên kia đã vang lên quát: "Không được đi, ở lại chơi đùa với ta." Nghe vậy, Vương Lâm chỉ quát lạnh đáp: "Phắn." Nói rồi, anh ấy liền thuấn di tránh né đi bức tường mà ma đầu kia vừa dựng lên, khiến ma đầu không làm gì được. Xong xuôi, Vương Lâm lại tiếp tục bay đi thì phía xa, một con dao long lao tới. Nhìn nó, Vương Lâm liền lua kiếm tiên ra cầm trên tay. Ngay lập tức, anh ấy vung lên đánh ra công kích về phía dao long mà lao đến. Ầm một tiếng, dao long tan vỡ. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, lại một thanh âm ồm ồm vang lên nói: "Có người chơi với ta rồi." Cảm nhận thanh âm từ dưới đất, Vương Lâm lập tức giật mình nhíu mày nhìn xuống mặt đất kia. Ngay sau đó, anh ấy liền phóng người xuống phía dưới. Đến đây thì hết tập 98 tinh nghịch. Liệu rằng tập 99 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!